Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Tiếp theo tập về các món ngâm tuần trước. Hôm nay chúng ta sẽ đến với tập 2 của series Món ngon đón Tết. Tập 2 này mình sẽ giới thiệu với các bạn các món Tết tưởng chừng cầu kỳ, nhưng thực chất cách làm rất dễ, vệ sinh an toàn thực phẩm hơn mua sẵn nhiều. Thêm một cách ngâm dưa hành kiểu miền Nam mà mình tâm đắc nhất nữa. Nhớ lưu lại và sớm thực hiện để chuẩn bị cho Tết này nha các bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau làm nem chua để chuẩn bị cho những ngày Tết Nguyên Đán sắp tới nha. Cách làm không khó đâu, chỉ cần lưu ý một chút, bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu luôn. Với thành phẩm bao ngon, thẩm mỹ, chuẩn vị và đặc biệt là an toàn cho sức khỏe. Đầu tiên phải chọn mua thịt tươi nè. Thịt này là thịt bò, mình mua ở chợ Public. Nhớ chọn ngày mới nhất nha các bạn, thì nem nó mới dẻo ngon nha. Ở Việt Nam thì các bạn mua thịt tươi rất là dễ ha. Có thể chọn thịt nạc đùi, nạc mông, nạc lưng hoặc là phí lê đều ngon nha. Ngoài thịt bò thì các bạn sử dụng thịt heo hoặc là một nửa heo, một nửa bò cũng ngon nha các bạn. Nhưng do mình làm cho gia đình ăn á, nên dùng 100% thịt bò, mình sẽ thấy yên tâm hơn vì thịt bò có thể ăn tái được đó. Thịt này mình không được rửa với nước nha các bạn. Mình làm sạch bằng cách là các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước. Phần mỡ này thì mình chịu khó lóc thật là kỹ nha các bạn. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lạng mỏng xung quanh cho sạch ha, chứ tuyệt đối là không được rửa nước đâu nha. Phần thịt lạng ra các bạn sử dụng cho món ăn khác nha. Rồi mình thấm khô lại một lần nữa cho thiệt là khô ha. Sau đó thì mình cắt thịt ra từng miếng nhỏ như vậy để cho dễ xay đó. Cho vô cối xay nhuyễn nè. Các bạn có thể nhờ người bán xay giúp cho đỡ cực cũng được. Nhưng nếu có máy thì mình chịu khó xay ở nhà sẽ bảo đảm vệ sinh hơn đó. Mình xay thêm một lần nữa nha các bạn. Xay xong thì nó nhuyễn như vậy nè. Xay nhuyễn sẽ giúp nem mình mịn và đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ cho thịt vô bịch zip và mình dàn mỏng ra. Đem cho vào ngăn đá từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi tùy theo độ lạnh của tủ ha. Các bạn nhớ thăm chừng, khi nào thịt nó đông dẻo là được nha. Tiếp theo là bì heo. Bì ở đây thì mình dùng hiệu bì quê hương, hiệu Tây Hồ hay là hiệu này cũng được nè. Để rửa bì thì mình cho nước vào đây nè. Cùng với nửa muỗng canh muối và 2 muỗng canh rượu trắng hoặc giấm cũng được nha các bạn. Bì cũng là nguyên liệu không thể thiếu trong món nem chua. Mình dùng ở đây là bì tươi đông đá, lấy ra khỏi tủ trước 2 tiếng để rã đông tự nhiên. Mỗi gói thì có trọng lượng là 250g. Mình dùng 2 gói là đủ nha các bạn. Mình sẽ cho qua đây để ngâm bì trong khoảng 10 phút. Sau đó đem đi rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Khi nào nước trong lại là được nha các bạn. Bì sau khi đã rửa sạch thì mình trụng bì nữa cho bì nó ra hết chất mỡ. Cho 2 muỗng canh rượu trắng nè. Và mình cho nước sôi vào. Lưu ý là bì này đã được làm chín á, không nên trụng trên bếp nha. Bì sẽ bị nhão dính cục, sẽ không làm được nem nha các bạn. Mình dạo rửa khoảng 30 giây thôi, rồi vớt ra và cho ngay vào nước đá để bì được săn lại đó. Sau đó thì các bạn vớt ra rổ cho thật là ráo nước. Rồi các bạn dùng khăn giấy thấm khô lại nha. Càng khô càng tốt nha các bạn. Xong rồi thì mình cho vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 đến 2 tiếng giữ lạnh để bì được giòn ha. Trong khi chờ mình sẽ sơ chế phần tỏi, ớt và rau răm. Tỏi thì mình dùng 30g, cho vào máy xay nhuyễn nha. Các bạn băm nhỏ cũng được ha. Ớt thì mình dùng khoảng 6 đến 7 trái nhỏ. Nhớ lấy hạt ra cho đỡ cay và các bạn băm nhỏ ra. Bạn nào không ăn cay được thì mình khỏi trộn ớt vào nha. Còn phần tỏi này thì mình chọn tép to một chút. Mình dùng khoảng 50g, cắt lát mỏng ra như thế này. Rau răm thì rửa sạch để cho khô nước và mình lặt ra từng lá để một chút nữa mình trang trí và ăn kèm rất là thơm luôn. Ngoài rau răm thì các bạn có thể thay thế bằng lá ổi non
lá đinh lăng cũng rất là thơm nghe. Mình dùng ở đây là 3 muỗng cà phê tiêu. Tiêu hạt thì các bạn nên rang lên cho thơm rồi mình giã bể sơ. Cỡ như vậy là được nè. Trước khi quết thịt thì mình chuẩn bị trước giấy ráp để gói. Cắt miếng ráp dài khoảng 40cm nè, trải sẵn ra bàn. Sau đó các bạn xếp tỏi, ớt và rau răm xen kẽ với nhau. Mình chuẩn bị trước để một chút nữa mình thao tác cho nhanh ha các bạn. Cũng có nhiều cách làm khác nhau, nhưng mình thấy cách này tỏi ớt dính chặt vào nem, không bị rớt ra khi mà mình tháo lớp ráp nhựa để cắt nem đó. Bây giờ mọi thứ mình đã chuẩn bị xong, mình lấy thịt từ tủ đông ra nè. Nó đông dẻo như vậy nè các bạn, hơi đóng tuyết nhẹ nha. Mình bẻ ra và cho vào máy. Đầu tiên thì mình bật số nhỏ để trộn cho thịt tơi ra ha. Tiếp tục thì các bạn tăng lên số 3. Mình trộn trong khoảng 2 phút. Sau đó thì mình nêm gia vị vào. Với 1,2 kg thịt thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 6g, 50ml nước mắm, khoảng 3 muỗng canh đó các bạn. 100g đường, 3 muỗng canh thính gạo, thính sẽ giúp món nem của chúng ta thơm hơn đó. 3 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh tỏi băm, nửa muỗng canh ớt băm. Bây giờ thì mình bật máy để trộn đều gia vị lên nha. Mở số nhỏ, mình trộn khoảng 1 phút rồi các bạn tăng lên số 3, rồi số 4, mình quết trong 5 phút nha. Quết xong thì lúc này mình tạm tắt máy để cho bì vào nè. Bì này được lấy ra từ tủ mát cũng rất là lạnh đó các bạn. Mình cắt từng khúc ngắn khoảng 3 đến 4cm ha. Và mình bắt đầu cho bì vào từ từ, trộn đều với số nhỏ trong vòng từ 2 đến 3 phút. Khi bì và thịt nó đều lại với nhau đó thì mình tạm dừng máy một chút nha. Đây là gói gia vị làm nem của Thái hiệu Lobo. Cứ nửa ký thịt thì mình dùng 1 gói nha. Hôm nay mình có 1,2 kg thịt thì mình dùng 2 gói cũng được nha các bạn. Mình cắt ra luôn nè. Bên trong nó có một gói phụ gia nhỏ như thế này. Gói nhỏ này mình sẽ cho vào sau cùng nha. Mình cho hết 2 gói lớn vô trước. Bật máy trộn đều. Sau đó mình tăng lên số 4. Mình trộn trong vòng 4 phút nha. Gói gia vị làm nem này ở Việt Nam có bán rất là nhiều ở chợ hoặc là trên Shopee. Nếu ở nước ngoài thì các bạn có thể tìm mua ở các chợ châu Á hoặc trên Amazon cũng có bán nha. Mình tạm tắt máy. Lúc này các bạn thấy thịt nó đã dẻo như vậy là được nè. Lưu ý là mình chỉ cần trộn dẻo và đều gia vị là được. Không trộn lâu và đánh tơi như là trộn giò sống nha các bạn. Rồi lúc này mình mới cho 2 cái gói gia vị nhỏ vào sau cùng. Bật máy mình trộn đều lên một lần nữa. Mình trộn đều khoảng từ 1 đến 2 phút nữa là được nha. Trộn với tốc độ chậm cho đều là được, không trộn lâu quá nha các bạn. Lúc này các bạn thấy thịt đã bắt đầu chín tái lại ha. Khoảng sau 2 tiếng nữa thì thịt nó sẽ từ từ lên men và màu thịt sẽ tươi lại dần giống như ban đầu, nên các bạn cứ yên tâm nha. Mình tắt máy và cho thịt ra để gói nem nè. Cho thịt vào ráp mình đã chuẩn bị sẵn lúc nãy đó. Dàn đều nó ra, xếp lên mặt thêm tỏi ớt xen kẽ với nhau. Cuộn lại, ém chặt tay. Tiếp tục mình cuộn tròn lại và mình xe một đầu ha. Ép chặt và xe đầu còn lại nữa là xong. Các bạn cứ làm như vậy ha. Còn lại một ít nem mình sẽ cho vô bịch zip, dàn đều ra, độ dày khoảng 2cm. Ém chặt để nem được dễ chắc nha các bạn. Các bạn có thể cho vô khuôn ép cho nhanh cũng được. Lưu ý là thao tác gói nem phải thực hiện trong khoảng thời gian từ 15 đến 20 phút. Nếu lâu quá nem sẽ bị cứng lại, rất là khó định hình nha các bạn. Sau từ 1,5 tiếng đến 2 tiếng, mình thấy nem đã từ từ chuyển sang màu đỏ tự nhiên của thịt bò và nem nó đã cứng lại. Bây giờ mình sẽ cắt ra nè. Cắt thành những miếng vuông như thế này nè các bạn. Cho tỏi ớt, lá rau răm, xong rồi mình dùng ráp bọc lại ha. Nếu muốn đẹp hơn hoặc biếu tặng đó, các bạn gói thêm một lớp lá chuối hoặc cột dây bên ngoài cho đẹp ha.
Hôm nay mình không mua được lá chuối nên mình chỉ gói vậy thôi các bạn. Mình bảo quản nem ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp nha. Mình phải chờ nem lên men hoàn toàn mới ăn được, như vậy mới an toàn nha các bạn. Thời gian lên men trong khoảng từ 3 đến 4 ngày sẽ ăn được. Với nhiệt độ trong nhà mình là 73 độ F, khoảng 23 độ C. Nếu nhiệt độ nóng hơn, men nhanh chua hơn thì các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh sớm hơn nha. Mình gói được 6 cây nem và 20 chiếc nem nhỏ như thế này. Mình xin chia sẻ cùng các bạn món dưa hành. Món ăn có nguồn gốc từ miền Bắc. Mỗi vùng miền có khẩu vị khác nhau nên có nhiều cách pha hỗn hợp ướp hành cũng khác nhau á các bạn. Cách của mình thì thiên về khẩu vị của người miền Nam. Khi mà mình làm thành phẩm của mình xong thì hành rất là giòn, thơm nhưng không hăng và cay đâu nha. Vị chua ngọt hài hòa, mà theo cá nhân mình thì rất ngon và dễ ăn đó các bạn. Nguyên liệu hôm nay thì mình gồm có 1 kg hành tím khô nè. Nếu các bạn không có thì các bạn sử dụng hành củ cũng được, hành tươi cũng được các bạn. Các bạn chọn mua củ hành vừa để hành dễ thấm hơn trong quá trình mình ngâm á. Các bạn nên lựa những củ hành đều nhau nha, chắc củ nè, không bị thối hư nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ sơ chế hành này. Bây giờ mình sẽ ngâm hành này trong nước vo gạo nè. Nước vo gạo này công dụng của nó rất là nhiều. Nó khử được mùi tanh của cá nè, dùng để rửa rau để hạn chế độc tố ở rau củ quả cũng rất tốt nha các bạn. Dùng để rửa chén đĩa rất là sạch, làm sạch nhớt óc nè. Và đặc biệt là nước vo gạo còn làm chống lão hóa da rất là tốt nha, làm mịn da nữa. Nên các bạn đừng có bỏ nó đi rất là uổng. Chú ý cái lượng nước vo gạo cũng phải đủ số lượng hành nha các bạn. 1 kg của hành này thì mình sẽ dùng ít nhất là 1 lít gạo nha. Vo lấy 2 nước, mình ngâm cho ngập hành nha các bạn. Nước vo gạo nó sẽ khử đi mùi hăng của hành và sẽ làm cho hành mình sạch và làm cho hành mình dễ bong tróc vỏ lụa bên ngoài á các bạn. Giúp cho công đoạn gọt cắt hành mình sẽ dễ dàng, nhanh hơn á các bạn. Bây giờ mình ngâm khoảng 8 đến 12 tiếng nha, tùy theo hành lớn nhỏ nha các bạn. Các bạn có thể để ngâm qua đêm cũng được. Đây, hành của mình sau khi ngâm được 12 tiếng rồi nè. Các bạn nhìn nè, nước rất là dơ luôn. Bây giờ mình sẽ dùng tay vò nhẹ nha. Mình vò nhẹ, bóp nhẹ cho cái củ hành mình nó bong tróc vỏ. Rồi bắt đầu mình mới gọt củ hành nha. Mình dùng tay vò nhẹ cho củ hành mình đó, nó bong tróc vỏ nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ rửa lại qua nước sạch nhiều lần nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu cắt sơ ở cái phần đầu hành cho sạch. Và củ hành mình được đẹp nha. Các bạn không nên cắt sâu quá nha. Cắt tiện sơ bên ngoài cái gốc hành một chút xíu thôi. Nếu mà củ hành nào mà còn sót một ít vỏ lụa, các bạn lấy ra luôn cho sạch nha. Mình làm xong rồi nè. Bây giờ mình rửa lại một lần nữa nha. Rồi mình rửa sạch rồi. Bắt đầu mình hòa tan 1 lít nước với 1 muỗng ăn canh muối đầy nè. Và thêm nửa muỗng cà phê phèn chua để cho hành mình được giòn thêm đó các bạn. Một lượng nhỏ phèn chua sẽ làm hành giòn hơn và không có độc hại đâu nha. Hiện nay phèn chua là hóa chất được cho phép sử dụng trong chế biến thực phẩm đó các bạn. Mình sẽ ngâm hành này một lần nữa. Mình ngâm trong vòng 4 tiếng nha. Như bước 1 mình ngâm với nước vo gạo á các bạn, để giảm bớt đi độ hăng của củ hành. Còn bước 2 này thì mình ngâm với muối để lấy bớt đi vị cay của hành. Hành mình đã ngâm 4 tiếng rồi nè. Giờ mình rửa lại sạch và vớt hành ra cái rổ này để ráo nước và đi phơi nắng nha. Các bạn phơi hành này phơi ráo thôi. Đối với hành này mình không phơi héo nhiều như là phơi củ kiệu hay là phơi dưa món. Mình phơi với nắng nhẹ. Nếu mà nắng to thì mình phơi trong bóng râm nha. Chứ nếu mình phơi trực tiếp với nắng gắt á, thì hành nó sẽ héo lại, vỏ hành nó sẽ khô sạm, nó không còn ngon nữa nha các bạn. Hành bây giờ mình đã phơi được 2 tiếng với nắng nhẹ rồi nè. Mình sẽ rửa hành này qua nước muối pha loãng 0,9% á các bạn. Giống liều lượng của nước muối sinh lý á.
Mình phải rửa sạch bụi bẩn và vi khuẩn bám trên bề mặt của củ hành trong quá trình mình phơi á. Mình phải làm kỹ như vậy để thời gian bảo quản của hành mình sẽ được lâu hơn nha các bạn. Bây giờ mình đổ hành vào nè và trộn qua trộn lại khoảng 30 giây là được rồi nha các bạn. Giờ mình vớt ra để ở đây cho ráo nè. Rồi bây giờ mình cho vô nồi nè, 400ml nước nè, rồi đến 200ml giấm. Các bạn sử dụng giấm 5% á, giấm đóng chai trên thị trường có bán cũng được nha các bạn. Rồi đến 200g đường. Rồi cuối cùng là 10g muối, bằng 2 muỗng cà phê muối á các bạn. Cái hỗn hợp này thì mình sử dụng cho 1 kg hành nha các bạn. Quậy đều cho đường nó tan hết và đun sôi hỗn hợp này lên, xong rồi mình đợi nguội nha. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nguội. Rồi mình đã chuẩn bị cái hũ rồi nè. Hũ cũng phải rửa sạch và trụng qua nước sôi và phơi khô rồi nè. Mọi thứ đều phải sạch sẽ nha các bạn, để dưa món được ngon và bảo quản được lâu hơn á. Lưu ý các bạn là dung tích của hũ đựng phải lớn hơn cái số lượng hành để hành được ngập hoàn toàn trong nước nha các bạn. Rồi bây giờ mình bỏ hành vào cái hũ này. Và nước giấm đường của mình cũng đã nguội hẳn rồi nè. Mình cho vô luôn. Nước phải ngập hành nha. Rồi mình dùng cái que tre nè, hoặc miếng chặn cho hành mình đừng có nổi lên mặt nước. Xong rồi đậy nắp kín. Và mình sẽ chờ 3 ngày sau là mình dùng được nha. Còn nếu mà muốn hành ngon thấm hơn thì phải 5 ngày mới thấm ngon hơn nha các bạn. Khi mà thấy hành thấm đều ăn ngon, các bạn nhớ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Mình giữ ăn dần rất lâu. Có nhiều cách khác nhau để làm ra thành phẩm giò thủ ngon, nhưng hôm nay chúng ta sẽ làm theo cách đơn giản nhất. Đặc biệt không cần khuôn ép, bao ni lông, thậm chí không cần khéo tay vẫn cho ra những cây giò thủ dẻ ngon, tròn đều hoàn hảo một cách dễ dàng. Đầu tiên mình cắt hành tím lát to như thế này. Gừng mình cũng cắt lát luôn để chút mình luộc tai heo ha. Còn hành và tỏi này thì mình sẽ cắt cho vô cối để xay nhuyễn nha các bạn. Các bạn cũng có thể băm ra. Phần tiêu hạt thì mình cho vô chảo rang sơ. Khi nghe mùi thơm là được ha. Mình pha sẵn gia vị cho các bạn dễ ướp nè. Gồm có nửa muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh rượu mai quế lộ hoặc là rượu nấu ăn cũng được. Nếu không có cũng không sao nha các bạn. Để cho giò thủ được giòn thì mình sử dụng tai heo. Tai heo ở đây người ta đã cắt lấy phần trên, chỉ còn phần vành tay gân như thế này nè các bạn. Ở Mỹ thì mình chỉ mua được vậy thôi à. Ở Việt Nam các bạn dễ tìm mua tai heo ngon ha. Ở đây mình cũng không mua được mũi heo luôn. Vì thế nên mình đã sử dụng thêm phần thịt bắp giò trên để có thêm phần da, tăng thêm độ kết dính cho giò thủ. Các bạn có thể thay thế bằng thịt nạc dăm hoặc lưỡi heo, thêm một ít da heo nữa là được ha. Phần lỗ tai heo và phần thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình sẽ lóc cái bắp giò này ra. Phần da này mình sẽ luộc chung với lỗ tai heo. Còn cái phần thịt giò này mình cắt thành miếng nhỏ để chút mình xào chung với tai heo ha. Các bạn có thể thay thịt giò này bằng thịt nạc vai, nạc dăm, nạc lưng hoặc là lưỡi heo tùy thích nha. Mình cắt miếng nhỏ vừa như thế này ha.
Cắt xong thì mình cho hết vào tô để ướp luôn nè. Cho vào 1/3 lượng gia vị đã trộn sẵn lúc nãy đó, rồi mình dùng tay trộn đều. Trong khi chờ thịt thấm, mình sẽ đi luộc cái tai heo này nha các bạn. Cho nước nóng vào nồi nè, rồi mình cho tai heo vào, cho hành tím, quế, hồi vào cho thơm. Khi nước sôi mạnh, các bạn hớt bọt cho sạch nha. Xong rồi hạ lửa trung bình và mình luộc cho tai heo mềm nha. Sau 30 phút mình dùng đũa xăm thử phần dày nhất của tai heo. Mềm rồi các bạn, mình vớt ra cho vào thau nước lạnh để tai heo săn lại và không bị đen ha. Phần tai heo đã nguội bớt, mình cắt ra luôn ha. Cắt to to một chút để tai heo được giòn hơn nha các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Mình cho hết phần gia vị còn lại vào đây. Dùng tay bóp đều cho tai heo ngấm. Như vậy khi xào sẽ ngon hơn nha. Nấm mèo mình ngâm nở và rửa sạch. Xếp lại và cắt dày khoảng 1 cm như thế này. Bây giờ mình chuẩn bị để xào giò nha các bạn. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tỏi xay vào phi lên cho thơm. Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng là được nha. Mình đừng có để cháy nha các bạn. Vàng nhẹ như vậy là được rồi nè. Mình nhanh tay cho thịt đã ướp lúc nãy vào xào với lửa lớn. Xào cho đến khi thịt săn lại và vừa chín tới thì mình tiếp tục cho tai heo vào. Tiếp tục xào khoảng 10 phút. Lúc này cho vào hơn nửa chén nước và tiếp tục xào đều. Khi trộn cảm thấy nặng tay là tai heo bắt đầu ra nhựa rồi đó các bạn. Mình cho nấm mèo vào sau cùng và mình xào thêm 5 phút nữa cho nấm chín nha. Xong rồi mình tắt bếp và cho thêm 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu xay và tiêu hạt mình cho vào luôn ha. Bây giờ mình gói chả nha các bạn. Hôm nay mình dùng 2 cái ống này để làm nè. Mình tận dụng bao bì đựng bánh snack khoai tây đó, làm rất là dễ luôn các bạn. Bên trong ống này có một lớp giấy nhôm nên mình không phải lót thêm màng bọc thực phẩm nữa. Rất tiện và còn vệ sinh nữa các bạn. Các bạn dùng bao bì nào cũng được nha.
vuông hoặc tròn đều được, miễn sao có độ cứng là được à, bảo đảm sạch sẽ nữa nha. Bây giờ mình dồn một ít vào nè. Sau đó mình dùng cái chày này ép xuống, rồi lại dồn tiếp, rồi nén cho dẻ ha. Đến khi nào đầy ống rồi thì mình dùng một cái miếng ráp nhựa bọc lại và đậy nắp lại. Mình tiếp tục dồn ống thứ hai. Nhưng mà không đủ chả, ống này chưa đầy thì các bạn cho vào bên trong miếng ráp nhựa. Sau đó dùng giấy bếp vo lại cho vào đầy ống, rồi mình ép xuống và đậy nắp lại. Dùng vật nặng mình đè lên trên. Vậy là xong rồi. Mình cho vào tủ mát chờ 4 tiếng sau là dùng được nhé các bạn. Sau 4 tiếng mình lấy thành phẩm ra cho các bạn xem nè. Mình mở nắp ra, cắt đầu bên này. Sau đó mình dùng một cái chày đẩy ra rất là dễ dàng luôn. Đây là thành phẩm lạp xưởng Mai Quế Lộ của mình. Lạp xưởng đã được phơi khô. Bên ngoài có thể thấy được phần nhân bên trong với màu đỏ của thịt nạc, màu trắng của mỡ, hòa quyện thật là đẹp mắt. Công thức này mình không cần sử dụng muối diêm hay bất cứ phẩm màu nào cả, nên an toàn, yên tâm sử dụng cho gia đình mình. Nào mình cùng vào bếp nhé! Thịt nạc này các bạn nên chọn thịt nạc vai hoặc thăn hoặc thịt đùi cũng được. Lưu ý là phần thịt nạc mà để làm lạp xưởng có thể xay hoặc băm, nhưng phải xay to nha. Các bạn nên nhờ người bán thịt xay cho mình luôn. Xay to chứ không xay nhuyễn nha các bạn. Phần mỡ này sau khi mua về mình ngâm nước muối loãng khoảng 10 phút và rửa lại thật là sạch. Để ráo và chọn phần mỡ gái để khi mà ăn mỡ sẽ giòn hơn. Mình sẽ cắt hạt lựu thật nhỏ các bạn nhé, để khi trộn vào thịt và mỡ sẽ đều nhau. Nhìn lạp xưởng đẹp và khi ăn sẽ ngon hơn. Với mỡ heo các bạn sử dụng với tỷ lệ chiếm ít nhất là 20% khối lượng thịt. Không nên dùng ít hơn, sẽ khiến lạp xưởng của mình bị khô đó. Mình thấy có một số cách làm phơi nắng mỡ cho mỡ trong. Theo mình thì việc phơi mỡ riêng như vậy không cần thiết. Thành phẩm lạp xưởng không khác gì so với khách không phơi mỡ. Vì khi mình phơi lạp xưởng phần mỡ nó cũng sẽ trong lại thôi. Nên các bạn không cần phải phơi mỡ đâu. Chuẩn bị một cái thao và mình trộn tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Với 1 kg thịt nạc xay nè, mỡ các hạt lựu, 200 g đường, 2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà bạn nào không thích ăn bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê bột tỏi, cho 80 ml rượu Mai Quế Lộ, 20 g tiêu hột. Tiêu này các bạn nên rang lên cho thơm rồi mới cho vào. Và mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên nha. Các bạn dùng tay nè, nhớ bao tay nha. Nhồi như thế này để bảo đảm là tất cả các gia vị đều được đều nhau nha. Lạp xưởng trên thị trường thường dùng thêm muối diêm. Muối diêm sẽ tạo một số phản ứng hóa học với các chất có sẵn trong thịt để tạo ra màu hồng đẹp cho sản phẩm. Tuy nhiên, muối diêm có nhiều ảnh hưởng rất xấu đến sức khỏe, có khả năng hình thành chất gây ung thư khi phản ứng với các axit amin trong cơ thể. Và ở đây mình làm cho gia đình ăn nên các bạn đừng có bỏ muối diêm hay chất tạo màu gì cả. Hơn nữa khi mình phơi thịt nó cũng sẽ lên màu đỏ tự nhiên khá đẹp. Bọc ráp kín và để khoảng 2 tiếng để gia vị ngấm đều.
Để nhồi lạp xưởng thì mình dùng vỏ collagen này thay cho lòng heo. Các bạn có thể tìm mua sản phẩm này rất nhiều trên internet nha. Vỏ collagen này có xuất xứ từ Đức, có nhiều kích cỡ lớn nhỏ. Một cuộn như thế này có thể nhồi được 5 đến 6 kg lạp xưởng hay xúc xích. Vỏ dai rất dễ nhồi. Dùng cái này sẽ tiện lợi hơn là dùng lòng heo tươi rất nhiều. Còn nếu như bạn nào không tìm mua được sản phẩm này thì có thể mua lòng heo tươi về làm sạch và để nhồi lạp xưởng nhé. Sau 2 tiếng rồi, bây giờ mình bắt đầu nhồi lạp xưởng thôi. Nếu mà làm thủ công á, mình có thể dùng một cái phễu, cái quặng đó các bạn, hoặc cắt một cái vỏ chai nước để làm cái phễu tự chế, rồi cho thịt vào và nhồi như bình thường. Ở đây mình có một cái máy nhồi lạp xưởng, cho phần nhân vào trong ống này, trồng vỏ collagen vào, lắp vào máy như thế này nè. Vỏ collagen ở đây mình dùng là phi 26mm. Giờ chỉ cần lắp cái nắp này vào và quay để ép lượng thịt này xuống nha. Ở phần đầu của vỏ collagen có lượng không khí lọt vào. Mình dùng kim nhọn châm vào và đẩy thịt xuống sát luôn nha. Một tay giữ vỏ collagen ở đầu phễu. Các bạn xem là phần thịt được đẩy ra nhanh chóng và dễ dàng chưa nè. Có cái máy này thì làm lạp xưởng nhanh hơn nhiều ha. Tiếp tục làm cho tới hết luôn nha. Trong quá trình nhồi lạp xưởng á, bạn nên chú ý vuốt đều xuống để dàn phần nhân, sao cho chúng không bị dồn căng quá hoặc lỏng lẻo quá, vừa thôi. Sau khi nhồi xong, các bạn dùng chỉ buộc thực phẩm để buộc đoạn lạp xưởng làm thành từng khúc. Giờ mình sẽ canh khoảng 1 gang tay để cột một đoạn như thế này nè. Mình dùng dây cô tông cột chặt nha. Hoàn thành rồi đấy mọi người. Rồi mình dùng kim á, châm đều quanh lạp xưởng để khi phơi nắng á, mỡ sẽ chảy ra, lạp xưởng sẽ nhanh khô hơn và khi chiên không bị rách bể nha. Đổ một ít rượu mai quế lộ ra đĩa nè, tráng lạp xưởng vừa nhồi qua rượu. Việc tráng qua rượu như thế này sẽ giúp tránh côn trùng khi phơi nắng. Bây giờ mình sẽ mang chỗ lạp xưởng này đi phơi nắng nha. Các bạn canh phơi những hôm nào trời nắng gắt, phơi 3-4 nắng như vậy cho đến khi lạp xưởng khô là được. Việc phơi ngoài trời á, vừa giúp làm lạp xưởng khô, vừa khiến phần thịt lên men tự nhiên, làm cho lạp xưởng có vị chua nhẹ đặc trưng rất ngon. Các bạn không có điều kiện phơi nắng hoặc muốn rút ngắn thời gian, có thể cho vào lò sấy ở nhiệt độ khoảng 50 độ C. Có một lưu ý để lạp xưởng không bị quá chua, đó là sau khi phơi nắng ban ngày xong á, ban đêm các bạn bảo quản trong tủ lạnh, không được bọc kín nhé. Để như thế thì lạp xưởng như được sấy lạnh vậy đó. Lạp xưởng của mình sau khi phơi nắng này các bạn. Và đây là nem mình đã để được 3 ngày rồi nè. Bây giờ mình sẽ cắt nem ra để thưởng thức thành phẩm nha các bạn. Nem rất là dễ chắc, vị chua nhẹ, rất thơm, vị cay nhẹ của ớt, thơm mùi tỏi, rau răm. Nem có độ dai dai giòn giòn, ăn rất là thích luôn, vừa miệng lắm các bạn. Khi ăn được rồi các bạn nhớ cho nem vào ngăn mát để bảo quản nha. Nem là món ăn bình dân nhận kèm với thịt trong ổ bánh mì nhận, ăn với cơm hay thêm vào trong đĩa bánh ướt thêm phần hấp dẫn. Nem còn làm món nhắm rất tuyệt nữa đó. Cách làm không cầu kỳ nhưng nem cũng được sánh vai cùng các món thịt nguội trong đĩa bát bủ trên bàn tiệc sang trọng, làm tăng thêm màu sắc và hương vị nhờ có màu đỏ bắt mắt vô cùng phù hợp cho ngày Tết truyền thống. Chúc các bạn thành công ngay lần đầu với công thức nem chua hấp dẫn này nha. Hũ củ hành của mình đã làm được 4 ngày rồi nè. Giờ mình mở ra cho các bạn xem và mình dùng thử nha. Củ hành giòn rụm luôn, rất là thơm, nhưng không còn nghe mùi hăng nồng và cay nữa nha các bạn.
mà mình nghe vị chua thanh nè, ngọt nhẹ hài hòa rất là dễ chịu. Mình cắt khoanh ra, các bạn nhìn khoanh giò dẻ chắc không thua gì gói bằng màng bọc thực phẩm hoặc là lá chuối. Cây giò có hình trụ tròn hoàn hảo luôn. Thấy dễ không các bạn? Mình ăn thử nha. Chả thơm, rất giòn, vị vừa vặn lắm. Có thể chấm thêm với muối tiêu chanh cho đậm đà hơn. Ăn kèm với dưa món, kim chi hoặc các loại dưa chua đều ngon và hấp dẫn. Chúc các bạn làm món giò thủ thật ngon và dễ dàng cho ngày Tết này nha. Đây các bạn xem miếng lạp xưởng khô như thế này là được nè. Giờ mình sẽ cắt ra nhé. Lạp xưởng có màu đỏ rất đẹp mà không cần dùng bất cứ một thực phẩm nào cả. Mặt cắt của lạp xưởng phẳng mịn, lượng mỡ và thịt phân tán đều vừa phải, vỏ và phần nhân săn chắc. Giờ mình đem chiên lạp xưởng với nước nè. Đổ nước xăm xắp miếng lạp xưởng như thế này. Đun một chút cho lạp xưởng chín nè. Các bạn để lửa vừa nha. Sau khi nước cạn dần, phần mỡ trong lạp xưởng chảy ra. Lúc này mình sẽ giảm lửa thật nhỏ nha. Bây giờ miếng lạp xưởng trở nên bóng đẹp và ngon hơn. Mình sẽ lăn, khi mà thấy miếng lạp xưởng hơi vàng lên là được nha. Chiên với nước như thế này giúp lạp xưởng khi ăn sẽ mềm, không bị khô. Thái lát miếng lạp xưởng thành những miếng xéo như vậy nè. Mình sẽ ăn thử một miếng nhé. Lạp xưởng có vị ngọt đặc trưng, hơi mặn mặn. Khi ăn có vị béo béo của mỡ, một chút chua nhẹ của thịt lên men, xen lẫn là vị cay và mùi thơm của tiêu hạt khi cắn phải. Đặc biệt là mùi rượu mai quế lộ thơm nồng, vị đặc trưng của lạp xưởng. Wow, thật là hấp dẫn quá! Lạp xưởng này các bạn bọc kín trong túi và bảo quản trong ngăn mát, dùng dần trong 3 tháng. Còn nếu mà bảo quản lâu hơn, các bạn nên cho lên ngăn đông nhé. Món ăn tưởng chừng như cầu kỳ nhưng cách làm lại khá đơn giản, nguyên liệu lại dễ tìm. Tự làm lạp xưởng tuy có tốn chút công sức nhưng lại bảo đảm vệ sinh, an toàn thực phẩm nữa. Chúc mọi người thành công với món lạp xưởng mai quế lộ nhé. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh của Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.